Sao ca con? Nó quên bò rồi đó. Tại tóc máu mà đâu gì. Con cứ Có vô mặt vô lên da nó không vậy Bi? no chị ba. Cái kia mới vô nè, nó mới đỏ nè, thấy không? Đấy rồi. Tina bị bo rồi. Đừng có, nếu mà ấy chỗ khác thì Bi, nếu mà nó không sạch lắm không sao, sao mà bo dữ vậy con. hai quay chị ba để quay em nó quay làm bên này. Nó không biết chuyện gì rồi. Nghe ồn sợ nó làm lại. Tèo rồi. Tèo. Teo rồi con. Không la hay không là gì, thấy không? Nhiều đứa con nít nó khó chịu nó cũng la phải không? Sao bo dữ vậy trời. Trời 3 phân. Miếng Để ẩm nó chưa? ẩm nó làm sao đó để mà tóc dính kìa oh man. Rồi nè, đó. Để đó để yên đó Giữ cái lưng. giữ cái lưng nó thôi. Này cái lưng nó cứng rồi bạn thấy không? Con cứ Mở nhạc lớn lên cho nó khỏi nghe tiếng. cái tiếng này mà không nghe đem đầu chặt. Tôi muốn cắt đều hiểu không? Tại vì cái chỗ nó đậm, chỗ không đậm. Hey con. Hey. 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 Hey bé Tina. Hey Tina. Sồ bò. Bật lỗ tai này. Hai Tina. Không có thích cái chỗ đó không? Ừ, Dừng tại nó xong rồi, ồn á. dừng xong rồi, dừng xong rồi. Hi Tina. Hi. Hi. Wow. Oh no. Con sâu bò. Cãi ra tóc mới. Chứ lại trên này nó hồi xưa nó tóc nhiều lắm hả? Hi Tina. Hi Tina. Hi Tina. Hi. Hi. Ai mà không có tóc vậy ta? Hi. Hi. Qua bên này. Phải nằm, phải ngồi sao rồi. Hi Tina. Hi Tina. Vậy đó. Hiện trạng còn một miếng tóc. Hiện trạng còn một miếng tóc. Chớp cái chớp không? À. Rồi nhìn là tóc nó nhỏ quá như thế đó. Tóc ngắn không? Chứ nào lẹ đây nó gây, nó chuẩn bị nó gây á bây giờ. Hi. Bi mày đây mày nhấn cái đầu em vậy Bi. Nhấn đầu nó đâu? Ô chị ba quay. Dạ right. Bi. Hi chị nè. Hi con. Hello. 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 Who have a haircut? Bo. Có haircut bo luôn.
ngồi yên không là cậu không có cắt được, làm sao là con bị xấu á. Để Hoàng nè. Hey, what's up? Cái chậu này Mày đừng có đè nó vậy là Bi. em đâu có đè nó, em đỡ nó như vậy nè. Rồi. Ngay chỗ đây em sao Nè. mà em cắt mà cứ Nhột nó. đó. You see that? Giống ông cậu mày không cắt bên bì quá Ti nè. Giống y á. Nè. Đó. Cầm lên vậy cho cắt. Rồi. Cắt đi. Cắt rồi rớt xuống thôi. Kệ nó rồi tắm cho nó giặt vô. Tắm cho hai luôn. Tóc này nó không có xót lắm phải không? Mẹ. Với lại tao cũng thay ra anyway. Chỉ là cắt cho để sạch sẽ biết không? Con đừng mưu, đừng mưu. Thằng Sam ơi, thằng Sam ơi. Ngọt. Lì không là lo hả? Cắt được cái này mà cắt xuôi vậy Bi. Lấy hết cái cọ cái đó ra đi đã. Giờ kiếm mấy miếng kéo sắp nè. I can go Bi. short rồi cái chỗ hả? Cho đây. Cho nó dư miếng tóc. Nó im rồi đó, cắt cho nó đi. Đây, Cho đây. cái chỗ đó nó dài bằng cái chỗ trên này đó, tại tóc nó chỗ đấy nó dĩnh ra thôi. Sao chỗ nào thế này? Vậy như chết á. Ngược lại đi. Ngược lại. Đó. See that? Xong chưa? Bên này, gần xong rồi. Con à. Ok, almost done. Trời ơi, nó... Hả? Rồi, mày gật cái đầu em dữ vậy? Chịu nằm cháy. Ai không có miếng tóc nào vậy? Đây nè Linh. Rồi nó là cái lan con. Thử đây. Đè cái lỗ tai em. Đi mình phải đi theo cái chiều của tóc á, đi hiểu không? Chiều của tóc nó mọc khác. See it? Không chưa sợ cái đó nó nóng không? No. Rồi. Chung. Coi bên kia thử. Rồi sao đây? Đó, cắt bên đó đi. Sao thấy nó Chút nữa. nó nóng, nó ăn rì nó nóng. Lì ha. Muốn làm gì làm. Cắt theo chiều á. See that?
Đừng có nắm cái đầu em. Mày đè cái đầu nó dữ hả Bi? Rồi đó. Em bỏ cái này vô còn không vừa nữa nè, hai cầm hai cắt luôn đi. Bật đi. Bật lên. Mày cứ nắm cái đầu lên cái mặt của nó đâu có ưa. Em để cầm Buông cho đi, em buông ha. đi, buông đi. Để chị cắt cho. Giữ cái lỗ tai nó à. Buông, giữ cái lỗ tai nó đi Bi. Kỹ. Giữ lỗ tai đi. Tina. Tina. Hello Tina. Giữ cái lỗ tai nó. Giữ cái lỗ tai nó. Rồi. Em done. Xong. Em done. No more cutting. No more. No more. No more. No more. Không có miếng he nữa, mo gì nữa. No more cutting. Xong rồi, tắm.